Mình có một câu hỏi muốn đặt ra cho mọi người, đó là với sự phát triển của AI hiện tại, nếu như mà AI đạt được trí tuệ như con người thì các bạn có coi AI là một con người không? Hay là các bạn vẫn coi AI chỉ là một model AI thôi? Thì câu hỏi này mình đặt nó ra sau khi mà mình đọc cuốn sách của tác giả Ray Kurzweil trong cuốn Điểm kỳ gì đã cận kề. Trong cuốn sách này tác giả có nói về việc chúng ta phát triển công nghệ AI cùng với cái công nghệ nanobot thì chúng ta có thể tích hợp được AI vào trong não bộ của con người mình để con người mình có thể phát triển tốt hơn. Với tác giả Ray Kurzweil thì ông sẽ giúp cho chúng ta hiểu hơn về não bộ trong cuốn sách này. Một cái phần khác mà tác giả nói tới đó là cái phần tinh vào não. Thì cái phần này sẽ giúp chúng ta thực hiện những cái vấn đề về học tập, về khả năng xử lý những cái vấn đề logic hay là trừu tượng, như việc chúng ta học tập ở trường hay là chúng ta hiểu hơn về những cái tính nghệ thuật trong những cái bài hát, trong những cái bộ phim, thì phần này sẽ được giải quyết bởi cái phần tinh vỏ não. Với tác giả đưa ra trong cuốn sách này thì cái tinh vỏ não nó sẽ có 6 lớp, và những cái cách mà nó hoạt động thì nó sẽ gọi là đẩy dữ liệu thô từ ban đầu, dữ liệu thô, và nó đi theo nhiều lớp khác nhau để từ đó nó có thể đưa ra được một cái kết quả trừu tượng hơn cho con người. Ví dụ như chúng ta xem một cái bộ phim, có một cái phân cảnh nào đó thì từ cái dữ liệu thô từ cái bộ phim đó nó sẽ được xử lý qua từng lớp khác nhau trong cái lớp tinh vỏ não, và cuối cùng là chúng ta có thể hiểu được là cái ý đồ của tác giả là gì trong cái phần đoạn phim đó. Cùng với sự phát triển của AI thì nanobot nó cũng sẽ được hình thành trong tương lai, và cái việc chúng ta có thể tiêm vào người mình những cái vật liệu nano, những cái con nanobot đó thì nó có thể giúp chúng ta thứ nhất là giải quyết được một vài bài toán liên quan đến việc chúng ta có thể giải quyết được những cái bệnh con người mình, vì nanobot có thể giải quyết được những bài toán về bệnh tật con người mình. Và những cái ứng dụng khác của nanobot là nó có thể can thiệp được vào não người mình, và nó có thể tiếp nhận thông tin, xử lý thông tin và truyền thông tin đi, giống như là một cái phần của não bộ vậy. Thì vì chúng ta đã kết hợp được AI vào trong não bộ như thế này thì có nghĩa là chúng ta có thể mở rộng được nhiều lớp hơn cho cái phần tinh vỏ não. Tức là sao? Tức là với cái việc này thì khi chúng ta dùng nanobot để có thể kết nối được với những server, những cloud, thì khả năng chúng ta mở rộng được khả năng xử lý thông tin và học hỏi, và những cái gọi là những cái xử lý về hướng trừu tượng nó sẽ cao hơn. Tác giả cho rằng là cái não bộ chúng ta hiện tại nó đang bị giới hạn bởi cái mô hình vật lý, tức là cái não của chúng ta chỉ có từng này thôi. Do đó mà cái sự phát triển về não bộ rất là lâu, chúng ta cần phải rất nhiều thời gian để chúng ta có thể phát triển được não bộ theo cái hướng sinh học. Nhưng mà việc chúng ta kết hợp với AI thì chúng ta có thể mở rộng nó nhiều, và vòng lặp để cải tiến nó càng nhiều hơn. Và khi mà con người mình có thể kết hợp được với nanobot cùng với AI thì chúng ta có thể đạt tới một cái tầm suy nghĩ, phân tích logic và trừu tượng mà con người mình hiện tại không thể nào mình có thể hiểu được. Và khi chúng ta đã kết hợp được với nanobot vào trong não bộ rồi á, thì nó có khả năng giúp chúng ta có thể sửa đổi hay là thay thế những cái phần mà não chúng ta gặp trục trặc. Ví dụ như một phần nào đó trong cái não chúng ta nó bị ảnh hưởng, nó bị hư hỏng, thì chúng ta có thể dùng AI và nanobot có thể thay thế cái phần đó, và chúng ta vẫn có thể sống và suy nghĩ bình thường. Vì thế cái câu hỏi bây giờ đặt ra đó là nếu như chúng ta đã thay được một phần não cùng với công nghệ và sử dụng AI trong đó thì chúng ta có còn là chúng ta nữa không? Hay là chúng ta đã biến thành một cái cá thể AI rồi? Thì đây chính là một cái câu hỏi triết học được đặt ra trong cái khoảnh khắc này. Thì dần dần theo thời gian, ví dụ như những cái phần khác của não bộ chúng ta bị lão hóa, chúng ta bắt đầu già đi và chúng ta lão hóa, thì chúng ta lại tiếp tục dùng công nghệ để có thể thay thế những cái phần khác trong não chúng ta để chúng ta có thể tiếp tục sống, tiếp tục suy nghĩ. Và dần dần thì toàn bộ não bộ của chúng ta đã được thay thế toàn bộ bởi công nghệ. Thì câu hỏi tiếp tục đặt ra là khi chúng ta đã được thay đổi toàn bộ não chúng ta với công nghệ rồi thì chúng ta có còn là chúng ta nữa không? Chúng ta có còn là con người không? Hay bây giờ chúng ta đã là một thực thể AI rồi? Với cái câu hỏi này thì tác giả cũng đưa ra một cái câu hỏi triết học mà chúng ta có từ xưa rồi về cái con thuyền của Theseus. Thì sau khi đánh thắng trở về thì Theseus có một con thuyền được người ta bảo quản, thì theo thời gian thì con thuyền này nó đã bị hư hỏng đi và người ta cần phải bảo trì nó. Thì vì những cái tấm gỗ trên con thuyền đã bị mục nát rồi thì người ta cần phải thay thế bằng những cái tấm gỗ mới. Và dần dần thì cuối cùng con thuyền của Theseus nó không còn chứa những cái tấm gỗ cũ nữa mà nó đã được thay hoàn toàn bằng tấm gỗ mới rồi. Thì câu hỏi đặt ra bây giờ đó là con thuyền này của Theseus nó có đúng là con thuyền của Theseus không? Hay là nó không còn là con thuyền của Theseus nữa? Và mở rộng bài toán này ra đó là giả sử người ta đã cất giữ lại những cái tấm gỗ mục nát đó ở một căn phòng bên cạnh, và có một cái nghệ nhân người ta tới, người ta lắp ráp tất cả những cái tấm gỗ mục nát đó lại thành con thuyền ban đầu, thì giữa hai con thuyền này đâu chính là con thuyền của Theseus? Cái việc này cũng giống như là việc chúng ta đặt ra câu hỏi về AI, liệu con người mình khi mà đã được thay thế não bộ bằng những cái công nghệ trong tương lai thì chúng ta có còn là con người không? Nó sẽ dẫn chúng ta tới một câu hỏi mà mình đã đặt ra ở đầu video, đó là nếu như một cái thực thể AI nó phát triển tới một cái trí tuệ như con người mình thì chúng ta có coi AI là con người không? Hay chúng ta vẫn coi AI là một cái tác tử AI? Thì đó chính là một cái câu hỏi triết học mình thấy khá thú vị khi mà mình đọc vào trong cuốn sách Điểm kỳ gì đã được cận kề của tác giả Ray Kurzweil.
Trong cuốn sách này thì tác giả đưa cho chúng ta những cái góc nhìn rất là sáng lạn, rất là tích cực về một cái tương lai khi mà AI chúng ta phát triển và chúng ta có thể kết hợp nó vào việc chữa bệnh, kết hợp nó vào việc giúp chúng ta có thể phát triển tốt hơn. Đọc qua những phần trong cuốn sách này thì mình thấy phần hay nhất vẫn là cái phần câu hỏi triết học vừa rồi, và đó là lý do mình làm video này để cùng các bạn có thể bàn luận phân tích sâu hơn về câu hỏi trên. Thế ok, cảm ơn các bạn đã lắng nghe và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.